Tết Nguyên Đán là ngày lễ đầy ý nghĩa. Trong dịp này, có rất nhiều phong tục truyền thống có ý nghĩa sâu sắc của người Việt diễn ra nhằm cầu mong một năm mới an lành, may mắn, an khang, thịnh vượng. Trong những ngày này, các thành viên gia đình dù có đi đâu xa cũng đều trở về sum họp bên nhau, cùng nhau thăm hỏi người thân, họ hàng, mừng tuổi, đi lễ đầu năm cầu may mắn. Dưới đây là những phong tục truyền thống đẹp của người Việt Nam trong dịp Tết. Năm nay, bạn xem mình được trải nghiệm bao nhiêu rồi? 1. Cúng ông Công, ông Táo. Theo truyền thống, ngày 23 tháng Chạp âm lịch là ngày ông Công ông Táo lên thiên đình để báo cáo mọi việc trong nhà của gia chủ với Ngọc Hoàng. Chính vì vậy, tới ngày này, các gia đình Việt Nam sẽ dọn dẹp nhà bếp sạch sẽ, mua cá vàng về cúng để tiễn ông Công ông Táo về trời. 2. Gói bánh chưng, bánh tét. Bánh chưng là món ăn truyền thống có từ thời vua Hùng và không thể thiếu trong những ngày Tết của người Việt Nam cho tới ngày nay. Các gia đình thường gói bánh chưng, còn ở miền Nam thì gói bánh tét từ những ngày 27, 28, 29 Tết. Đây cũng là một món quà biếu ý nghĩa cho họ hàng và bạn bè trong dịp này. 3. Chơi hoa dịp Tết. Hoa đào miền Bắc, hoa mai miền Nam và cây quất là một trong những cây tượng trưng cho sự may mắn, hạnh phúc, thịnh vượng cho gia đình. Hiện nay ở Việt Nam có thêm rất nhiều loại hoa đẹp khác được người dân ưa thích mua về trang trí trong nhà để chào đón năm mới, như hoa lan, hoa ly, hoa cúc, hoa thủy tiên. 4. Bài mâm ngũ quả. Mâm ngũ quả đặt trên bàn thờ tổ tiên là phong tục không thể thiếu trong ngày Tết của người Việt để cầu mong một năm mới bình an, may mắn, hạnh phúc, an khang và phú quý. Ngũ có nghĩa là năm. Khởi nguồn của chữ ngũ trong mâm ngũ quả dựa theo thuyết ngũ hành, kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Đây đều là những biểu tượng của sự sống. Ý chỉ ngũ quả đại diện cho mỗi hành và tập trung đầy đủ các loại trái cây trong trời đất được dâng lên để thờ cúng. Đồng thời, 5 loại quả này không chỉ đại diện cho ngũ hành mà còn đại diện cho ngũ phúc lâm môn: phú, quý, thọ, khang, ninh. Ngoài thuyết ngũ hành, ngũ phúc lâm môn thì số 5 còn ứng với nhiều quan niệm khác như ngũ hành, ngũ cốc, ngũ quan, ngũ vị, ngũ tạng. Còn chữ quả, các loại quả là biểu tượng và đại diện cho sự sung túc với hình tượng hình quả là vũ trụ, còn hạt bên trong là sao trời. Quả chính là ý chỉ to lớn bao trùm tất cả, cùng sự sinh sôi, phát triển và tái sinh bất tận. Mâm ngũ quả là mâm quả gồm 5 loại quả khác nhau, nhưng truyền thống văn hóa này ở các miền Bắc, Trung Nam có những đặc điểm khác nhau. Mâm ngũ quả miền Nam. Người miền Nam bày mâm ngũ quả theo mong muốn cầu sung dừa đủ xài, ước mong một năm mới đầy đủ sung túc tương ứng với 5 loại quả: mãng cầu, sung, dừa, đu đủ, xoài. Ngoài ra còn có thêm quả thơm, tức là quả dứa, với mong muốn con cháu đầy nhà, và một cặp dưa hấu xanh vỏ đỏ lòng để cầu may mắn. Đối với mâm ngũ quả của người miền Trung, thường có dưa hấu, thanh long, chuối, cam, quýt, mãng cầu, dứa, sung. Trình bày mâm ngũ quả xếp theo hình long phụng, tháp với 2 trái dưa ở hai bên. Bên cạnh đó có thể xếp những loại trái cây khác ở cạnh. Mâm ngũ quả miền Bắc gồm có quả cam, quả bưởi, quả Phật thủ, quả lựu, quả quất, quả quýt, hồng, đào, lê, chuối. Những quả bưởi, quả cam căng tròn, bóng đẹp, còn nguyên cành lá xanh tươi, sum xuê, mang ý nghĩa cầu một năm mới mọi điều được an khang, thịnh vượng, phúc lộc trọn vẹn, cả nhà bình an, hạnh phúc đủ đầy. Trong đó, chuối luôn là loại quả cần có ở mọi mâm ngũ quả miền Bắc. Hình dáng nải chuối cong nhẹ ôm lấy các loại trái cây khác mang theo ý nghĩa đùm bọc, sum vầy, hạnh phúc. Hơn nữa, nải chuối sẽ bao gồm nhiều quả chuối, cũng thể hiện sự sinh sôi, con cháu đầy đàn. 5. Trang hoàng nhà cửa. Các gia đình ở Việt Nam đều dọn dẹp, vệ sinh nhà cửa, đồ vật sạch sẽ trong những ngày cuối năm, với ý nghĩa sắp xếp lại những điều chưa ổn thỏa.
xóa bỏ những điều chưa tốt của năm cũ. Chuẩn bị đón chào năm mới với nhiều tài lộc và may mắn. 6. Thăm mộ tổ tiên. Con cháu trong gia đình sẽ cùng nhau đi thăm viếng, làm sạch nơi an nghỉ của ông bà tổ tiên và người thân của mình. Đây là một phong tục phổ biến của người Việt Nam, thể hiện đạo hiếu, lòng kính trọng đối với đấng sinh thành và các bậc tổ tiên đã khuất. 7. Cúng tất niên. Các gia đình tại Việt Nam thường làm mâm cơm, thắp hương rồi mời thần linh, gia tiên về ăn Tết cùng gia đình vào chiều 30 Tết, đồng thời để kết thúc một năm cũ và chuẩn bị chào đón năm mới. 8. Đón giao thừa. Giao thừa là thời khắc chuyển giao giữa năm mới và năm cũ, cũng là thời gian quan trọng nhất khi đất trời giao hòa. Lễ cúng giao thừa còn được gọi là lễ trừ tịch, diễn ra vào phút cuối cùng của năm với ý nghĩa đem bỏ hết những điều xấu của năm cũ để đón những điều tốt đẹp của năm mới. Lễ cúng giao thừa được thực hiện ở ngoài trời. 9. Hái lộc đầu xuân. Hái lộc đầu xuân là nét đẹp truyền thống trong năm mới của người Việt Nam. Hái lộc thường được thực hiện vào đêm giao thừa hoặc sáng sớm mùng 1 Tết để cầu may mắn, rước lộc vào nhà. 10. Xông đất. Xông đất hay còn gọi là xông nhà là phong tục truyền thống của người Việt Nam trong dịp Tết Nguyên Đán cổ truyền để cầu những điều may mắn, mọi điều thuận lợi của các thành viên trong gia đình. Theo quan niệm truyền thống, người nào bước vào nhà gia chủ đầu tiên sau thời điểm giao thừa với lời chúc mừng năm mới thì đó là người xông đất. Gia chủ thường chọn người xông đất là nam giới, hợp tuổi, thành đạt, gia đình hạnh phúc, tốt tính. Với quan niệm rằng trong ngày mùng 1 Tết, nếu được người có vận khí tốt đến xông nhà thì cả năm mọi việc sẽ may mắn, suôn sẻ. 11. Xin chữ. Không biết từ bao đời nay, người Việt Nam còn có thói quen xin chữ vào những ngày đầu tiên của năm mới. Những chữ được xin thường là chữ Tâm, Phúc, Đức, An, Lộc, Thọ, Phát. Đây là một phong tục mang nhiều ý nghĩa văn hóa, thể hiện sự trọng chữ nghĩa, trọng tri thức của người Việt, đồng thời cũng để cầu may mắn, tài lộc, phúc thọ đầy nhà trong năm mới. Trong những năm gần đây, việc xin chữ đầu năm được nhiều bạn trẻ yêu thích và thường được thực hiện vào ngày mùng 2 Tết. Ngoài xin chữ thì mọi người còn thích xin câu đối về Tết. 12. Dựng cây nêu ngày Tết. Dựng cây nêu Tết là một phong tục truyền thống tại nhiều địa phương trong dịp Tết cổ truyền. Một cây tre cao khoảng 5 đến 6 mét với vàng mã, bùa trừ tà, dải cờ, dải tay, tấm vải điều, hình cá chép bằng giấy, được treo ở trên ngọn, được dựng lên để mừng năm mới tới, đồng thời xua đuổi ma quỷ hoặc những điều không may. Cây nêu thường được dựng vào ngày 23 tháng Chạp, ngày Táo Quân về trời, và được hạ xuống ngày mùng 7 Tết. 13. Chúc Tết và mừng tuổi. Người Việt Nam có phong tục đi chúc Tết họ hàng, bạn bè trong những ngày Tết. Thường trong sáng mùng 1 Tết, con cháu sẽ tới chúc thọ mừng tuổi ông bà cha mẹ mình. Sau đó con cháu được ông bà cha mẹ mừng tuổi lại những đồng tiền mới đựng trong bao lì xì màu đỏ để lấy may, kèm theo những lời chúc các con các cháu hay ăn chóng lớn, học hành giỏi giang, hạnh phúc, vui vẻ trong năm mới. 14. Xuất hành. Ngày mùng 1 Tết Nguyên Đán, người Việt thường chọn giờ đẹp, hướng đẹp phù hợp với tuổi để xuất hành, với hy vọng gặp may mắn mỗi khi ra khỏi nhà. 15. Đi lễ xuân đầu năm. Phong tục đi lễ chùa trong những ngày đầu năm mới là một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống của người Việt Nam. Đi lễ chùa đầu năm không chỉ là để cầu xin một năm mới may mắn, phúc lộc và tỏ tấm lòng thành kính của mình đối với Đức Phật Tổ tiên. Phong tục đi lễ chùa đầu năm của người Việt Nam, đây là một hoạt động gắn liền với đạo Phật, đã trở thành nét đẹp văn hóa được duy trì ở nhiều gia đình. Bất cứ ai khi đến chùa đều mong tìm được sự bình an cho gia đình, nghiệm ra những nhân quả thông qua giáo lý nhà Phật, từ đó có thể dạy lại cho con cháu sống tốt hơn, hướng thiện hơn. Về nơi cửa Phật, giữa không gian thanh tịnh, mùi khói nhang, sắc màu của đèn hoa,
mỗi chúng ta sẽ cảm thấy lòng mình trở nên nhẹ nhàng, thanh thản hơn. Trên đây là 15 phong tục chính phổ biến ở nhiều nơi. Một số địa phương còn có lễ hội và phong tục riêng của mình, cũng hết sức độc đáo. Quý vị hãy bổ sung những phong tục giàu ý nghĩa của địa phương mình mà quý vị biết trong phần bình luận phía dưới. Kim Anh sẽ cập nhật để năm sau chúng ta sẽ có bài tổng hợp đầy đủ, trọn vẹn hơn.